Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận cái con HB2000 nha các bạn, AMD. Mã men của nó là Chicago BR HBC MV MB V2 nha các bạn. Đây là dòng AMD nha các bạn. Hiện tượng của cái con này là nó bị vô nước. Đây, bị reset 2 con phép của nguồn 1,5V nha các bạn. Của nguồn 1,5V. Đây, của cái nguồn 1,5V. Nó hai con phép này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để gần cho các bạn xem. Rồi các bạn quan sát hai con phép Q1202 và Q1201 nha các bạn. Các bạn quan sát là thấy hai cái chân nó mục nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế hai con phép này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế hai con phép này nha các bạn. Chân nó bị mục hết nha các bạn. Mình thay thế hai con phép này và mình sẽ cắm nguồn xem có nguồn 1,5V không nha các bạn. Rồi nha các bạn, mình vừa gắn xong hai con phép này vào rồi nè. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm và kích nguồn xem máy có nguồn không nha các bạn.
Rồi bây giờ mình cắm nguồn xem có ăn dòng không nha các bạn. Rồi máy có ăn dòng nha các bạn, đó máy ăn dòng. Bây giờ mình sẽ kích nguồn xem có nguồn 1,5V không nha các bạn. Máy có dòng chạy nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem là máy có nguồn không nha các bạn. Rồi máy có 1,5V nha các bạn. Ok, máy đã có 1,5V. Rồi. Bây giờ mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn xem máy có xuất hình không nha các bạn. Sau khi mình đã xử lý 2 con phét của cái nguồn 1,5V nha các bạn. Rồi như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn. Đó, như vậy là máy đã xuất hình ở đây. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái men HB2000 Chicaro BR HBC nha các bạn, thì nó bị reset 2 con phét của nguồn 1,5V nha các bạn. Sau khi mình thay thế 2 con phét, sau khi mình thay thế 2 con phét này thì máy đã xuất hình. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.